Vợ cả chuẩn bị nấu cháo phô mai cho anh trai, nhưng cô thiếu cây khuấy cháo bằng gỗ. Cô nhờ anh trai làm giúp một cây. Anh ra ngoài tìm một nhánh cây, rồi dùng dụng cụ gọt thành cây khuấy. Rất nhanh, cây khuấy đã được làm xong. Anh trai mang vào nhà, bắt đầu giã phô mai khô. Anh giã phô mai trong chiếc bát lớn. Vợ cả cũng lấy gạo ra nhặt sạch. Trong lúc nhặt gạo, vợ cả nói với anh trai, cô dự định sẽ đi làm thuê. Sau này đồ dùng sinh hoạt sẽ không cần để anh trai lo nữa. Anh trai nói đi làm là chuyện tốt, nhưng nhất định phải chăm sóc tốt cho bọn trẻ. Nếu không chia thân được, thì cứ ở nhà trông con, còn đồ sinh hoạt để anh lo. Vợ cả nói không cần, cô sẽ tự chăm sóc được các con. Cô cho gạo đã vo vào nồi để nấu cháo. Giờ cô đã dùng bếp ga, tiện hơn rất nhiều, không cần phải đi nhặt củi nữa. Anh trai vẫn đang tiếp tục giã phô mai khô. Anh trai thật sự rất tốt với vợ cả. Tất cả đồ ăn, đồ dùng đều do anh mang đến. Anh còn giúp cô nấu ăn. Nếu Abu mà tốt được một nửa như anh trai, thì vợ cả đã không khổ đến mức này. Đến lúc khó khăn vẫn là người nhà đỡ đần. Anh trai giã xong phô mai, rồi trải khăn ăn ra, ngồi chơi với bọn trẻ. Sau đó, vợ cả bắt đầu nấu cháo phô mai. Cô cho phô mai đã giã vào nồi cháo. Nấu một lát thì cháo phô mai đã xong. Cô bưng ra cho anh trai cùng ăn. Trong lúc ăn, anh trai lại dặn cô, sau này chỉ cần có ai gõ cửa, nhất định phải hỏi trước là ai, tuyệt đối không được mở ngay. Anh trai lo xa, biết vợ cả ở đây lâu rồi, sẽ bị ba mẹ chồng tìm ra. Chuẩn bị trước vẫn hơn. Ăn xong anh trai chào bọn trẻ rồi chuẩn bị đi. Anh dặn vợ cả nhất định phải trông con cẩn thận. Nếu rảnh anh sẽ đến thăm. Sắp xếp xong, anh trai rời đi. Lúc này, Soja và ông bố chồng đang ăn mừng lễ kết chay, thì có người đến. Hóa ra Maria đến, xem ra hôm nay lại náo nhiệt. Maria chào hỏi Soja, rồi đến chỗ ông bố chồng. Cô nói hôm nay là lễ lớn. Cô muốn đưa các con đến chúc Tết ông bố chồng. Ông rất vui. Ông chào hỏi lũ trẻ và mời họ ngồi xuống. Sau đó, ông bố chồng cũng chúc phúc cho họ, rồi bảo Soja đi lấy tiền mừng cho bọn trẻ. Nhưng Soja nói, con không có tiền, họ chỉ mang trái cây đến. Con còn không muốn họ đến nữa, sao phải đưa tiền? Cho họ ăn trái cây là được rồi. Rồi Soja ngồi sang một bên, nghe họ nói chuyện. Maria nói với ông bố chồng hôm nay là năm mới. Cô đến cảm ơn ông vì đã cho mẹ con cô chỗ ở. Cô hy vọng năm nay ông vẫn đối xử tốt với họ và tiếp tục cho họ ở lại. Ba mẹ chồng lập tức bảo họ dọn đi, không trả tiền thuê. Muốn ở đây cả đời sao? Nếu muốn ở thì phải trả tiền thuê trước. Maria nói hoàn cảnh cô khó khăn, ngay cả đồ ăn cũng không có, chỉ mang trái cây đến là bất đắc dĩ, mong ông bố chồng và bà mẹ chồng hiểu. Sau đó, bà mẹ chồng nói Maria chỉ muốn chiếm nhà. Ông bố chồng bảo bà mẹ chồng bớt nói Maria thật sự đang khổ. Ông bảo phải giúp cô, rồi kêu Soja đi lấy tiền lì xì cho bọn trẻ, để tụi nhỏ lấy may năm mới. Nhưng bà mẹ chồng vẫn không chịu đi. Bà mẹ chồng trách ông ích kỷ. Vợ cả dắt con đi lang thang thì không lo, có nhà thì không cho vợ cả ở, lại lấy nhà chiều Maria. Giờ còn phải cho con Maria tiền. Ông bố chồng hoàn toàn bị Maria mê hoặc. Maria đúng là cao tay. Chỉ vài câu đã khiến ông bố chồng quay sang banh cô. Maria tiếp tục than thở với ông bố chồng. Cô nói cuộc sống của mình rất khó khăn, không có tiền trả tiền thuê nhà. Ba mẹ chồng nói không trả tiền thì phải dọn đi. Ông bố chồng bảo bà mẹ chồng đừng nói nữa, rồi nói với Maria. Ông là người rất tốt bụng. Ông lại bảo bà mẹ chồng, nhìn xem Maria và các con khó khăn thế nào, chúng ta nên giúp họ. Sau đó, ông bảo Maria yên tâm ở lại, đừng lo chuyện tiền nhà nữa. Ông gọi Soja ra pha trà cho Maria. Giờ vợ cả không còn ở đây, Soja liền được dọn vào căn phòng trước của vợ cả. Soja cũng ngoan hơn trước nhiều. Mụ ta mang trà ra cho Maria. Có lẽ vì mụ đã đạt được căn phòng mình muốn. Nhìn cảnh tượng trước mắt, thật thấy đau lòng thay cho vợ cả. Soja mang trà đến cho Maria. Ông bố chồng bảo mụ cất trái cây Maria mang đến. Soja đặt trái cây lên bếp. Lúc này, bà mẹ chồng tỏ ra khó chịu, đi qua lấy trái cây. Bà ta nói không đồng ý để Maria ở đây và bảo mang trái cây đi luôn. Đợi đến khi hết hạn thuê, sẽ đuổi họ đi. Soja nhận lệnh của ông bố chồng ngăn bà ta lại. Bà mẹ chồng nói, nhà này bà ta quyết định. Ông bố chồng thấy bà mẹ chồng cứng đầu, cũng đứng dậy, nhưng bà mẹ chồng đã ném trái cây xuống đất. Bà ta bảo Maria đem trái cây rồi rời khỏi đây ngay. Ông bố chồng lại chạy đến ngăn cản. Ông nói không được đuổi Maria đi,
vì họ đang rất khó khăn. Maria ngồi xuống đất khóc lớn. Cô nói mình biết không trả tiền là sai, nhưng thật sự bất đắc dĩ. Ông bố chồng thấy Maria khóc lại càng bênh vực. Ông lại đứng ra bảo vệ cô. Ông nói, trong nhà này tôi là người quyết định, cứ yên tâm ở lại mà sống. Không có tôi đồng ý thì chẳng ai đuổi được các người. Ông bảo Maria đưa các con về trước, rảnh ông sẽ qua nói chuyện sau. Maria rời đi, ông bố chồng quay sang trách bà mẹ chồng. Ông nói bà mẹ chồng làm ông mất mặt trước Maria. Bà mẹ chồng nói ông bố chồng hồ đồ, hai người lại cãi nhau. Vợ cả cuối cùng cũng nghĩ thông ra, cô không thể mãi dựa vào anh trai. Anh trai giúp là đúng, nhưng anh còn phải lo cho cả gia đình. Anh còn phải nuôi cả nhà, đâu thể gánh thêm. Cô không muốn tạo thêm gánh nặng cho anh. Nên hôm nay, vợ cả đưa các con sang làng bên tìm việc làm. Con gái lớn còn cầm theo sữa bột của em, để tiện pha nếu em đói. Trên đường, nhiều đứa trẻ đang chơi đùa. Chúng hạnh phúc hơn con gái lớn rất nhiều. Chắc con bé cũng muốn được chơi như vậy. Nhưng vợ cả đâu có thời gian, cô phải lo chuyện cơm áo nuôi con. Đi đường gặp một người chăn cừu, cô liền chào hỏi và xin việc. Người chăn cừu nói không cần dọn dẹp, bảo cô đi hỏi nhà khác. Vợ cả lại đến một nhà khác xin việc. Cô gõ cửa rất lâu mà không ai mở, chắc là không có ai ở nhà. Cô gọi con gái lớn rồi đi sang nhà kế bên, cứ vậy mà đi khắp cả làng. Hễ thấy nhà nào là cô gõ cửa xin việc. Cuối cùng trời cũng thương người cố gắng, cô tìm được một nhà chịu thuê. Cô nói rõ mục đích đến đây. Chủ nhà nói mình đang mang thai và không ai làm việc nhà, nên đã mời vợ cả vào làm giúp. Chưa kịp làm thì em út đã đói. Chủ nhà tốt bụng đưa nước nóng để cô pha sữa cho em. Để tiết kiệm thời gian, cô cho em uống sữa rồi lập tức bắt tay vào việc. Theo hướng dẫn của chủ nhà, cô bắt đầu dọn bếp. Chủ nhà nói hôm qua làm lễ kết chay nên nhà rất nhiều việc, nhưng sẽ trả thêm tiền công, không để vợ cả bị thiệt. Chủ nhà rất biết điều, vợ cả đáp rằng cô đến là để làm việc, sẽ dọn sạch theo đúng yêu cầu. Cô nhất định sẽ làm cho chủ nhà hài lòng. Tất cả đều làm tận tâm. Vợ cả ra ngoài làm việc lặt vặt kiếm tiền. Cô gặp một chủ nhà rất tốt bụng. Dù cô dẫn theo con nhỏ, chủ nhà vẫn đồng ý thuê cô, con gái lớn trông em út. Còn vợ cả vào bếp dọn dẹp. Chủ nhà hỏi, sao cô đi làm mà không để con ở nhà? Vợ cả nói, cô bị ba mẹ chồng đuổi đi. Trước đây từng phải lang thang cùng các con. Giờ anh trai thuê cho cô một căn nhà nhỏ ở làng bên. Cô không thể mãi dựa vào anh trai, vì anh cũng có gia đình phải lo, nên cô mới ra ngoài làm thuê. Cô cũng không yên tâm để hai đứa nhỏ ở nhà, nên đành mang theo chúng. Cô cảm ơn chủ nhà đã tin tưởng và cho cô công việc. Chủ nhà nói, ai rồi cũng có lúc khó khăn, chỉ cần cô kiên trì, cuộc sống sẽ tốt hơn. Lời nói ấy khiến vợ cả rất biết ơn. Chủ nhà lấy trái cây từ tủ lạnh ra, bỏ vào đĩa rồi gọi bọn trẻ đến ăn. Chủ nhà thật sự rất tốt, vừa thuê vợ cả, vừa giúp cô trông con, để bọn trẻ ăn nhanh hơn. Chủ nhà còn gọt vỏ trái cây cho chúng. Những điều đó vợ cả đều thấy hết. Cô vô cùng cảm kích chủ nhà. Vợ cả dọn xong bếp, rồi dùng máy hút bụi làm sạch tấm thảm trong phòng khách. Thảm nhà chủ rất đẹp, chắc chắn không rẻ. Để tránh làm hỏng, vợ cả dọn dẹp rất cẩn thận, xong lại lau sạch phòng khách. Cô muốn chủ nhà hoàn toàn hài lòng. Mọi thứ đều phải chu đáo. Một lát sau, chủ nhà đến và nói rất hài lòng với công việc của cô. Do hôm qua nhà bừa bộn vì lễ, chủ nhà đã trả thêm tiền công cho vợ cả. Cô ấy còn nói, lúc nào rảnh, cô cứ đến làm giúp, tôi đang mang thai, nhiều việc không làm nổi. Chủ nhà nói rất tinh tế, để vợ cả không thấy ngại. Cũng là cách để giúp cô tăng thêm thu nhập. Chủ nhà thật đáng quý. Lúc này, ông bố chồng lại đến tìm Maria, còn mang theo trái cây. Maria rất vui, nhiệt tình mời ông vào nhà uống trà. Ông bố chồng đúng là hồ đồ. Vợ cả và các con lang thang ông không lo, lại chạy đến tìm Maria trò chuyện. Nhưng hôm nay ông không vui được lâu, vừa bước vào đã thấy chồng cũ của Maria. Ông lập tức nổi giận, chồng cũ của Maria còn chạy đến chào ông. Ông bố chồng không thèm đáp. Maria còn bảo chồng cũ của Maria đừng nói gì. Có vẻ cô ta lại định tìm cách dỗ ông bố chồng cho yên. Ông bố chồng thật sự lạ, không rảnh đi tìm vợ cả, mà lại tìm Maria. Tự ông chuốc lấy phiền phức mà thôi. Chồng cũ của Maria hỏi Maria, sao lại để ông vào nhà? Maria nói cứ để đó,
cô sẽ tự xử lý. Sau đó, mang 2 phần bánh ra mời ông bố chồng. Cô nói, những món này tôi mua để mời ông, biết ông sẽ đến nên tôi chuẩn bị trước. Ông bố chồng hỏi, không phải cô nói đã đuổi chồng cũ của Maria đi rồi sao? Sao hắn còn ở đây? Maria nói đúng là đã đuổi đi. Nhưng lần này anh ta đến vì lý do khác. Hôm qua là lễ lớn, tôi dẫn con đến chúc Tết ông. Ai ngờ bị xô ra hiểu lầm, còn bị cô ta bắt nạt. Cô ta hung dữ như vậy, ông sống cùng sao chịu nổi. Tôi sẽ không đến nhà ông nữa. Ông bố chồng nói, cô đừng lảng chuyện. Vì sao chồng cũ của Maria lại ở đây? Maria đáp, dù sao anh ta cũng là cha lũ trẻ. Hôm qua không ở cùng chúng, nên hôm nay đến thăm. Anh ta chỉ tới sớm hơn ông vài phút thôi, vì nghĩ cho bọn trẻ. Nên tôi mới cho anh ta ở lại một lúc. Ông yên tâm, tôi sẽ đuổi anh ta đi ngay. Maria nói chuyện quá giỏi, nghe cũng thấy hợp lý. Ông bố chồng đến tìm Maria nói chuyện, không ngờ lại gặp đối thủ cũ, chồng cũ của Maria. Ông bố chồng vẫn không chịu ra, ông còn muốn xông lên đánh nhau với chồng cũ của Maria. Maria lập tức ngăn lại, bảo ông bình tĩnh. Cô nói mình sẽ bảo chồng cũ của Maria rời đi, nhưng anh ta không chịu đi. Anh ta nói, hợp đồng còn chưa hết, tại sao tôi phải đi? Maria bảo chồng cũ của Maria nghe lời cô. Sau đó cô đi nói với ông bố chồng, anh ấy sẽ đi ngay. Ông bố chồng nói, nhà là cho Maria thuê, không phải cho chồng cũ của Maria. Nếu anh ta không đi, ông sẽ gọi cảnh sát đến. Chồng cũ của Maria thách, ông cứ gọi đi. Ông bố chồng tức quá lấy quả cam ném anh ta. Chồng cũ của Maria định xông lên đánh, nhưng bị Maria giữ lại. Thấy anh ta không dám động thủ, ông bố chồng càng tự tin. Ông lại bắt đầu thể hiện trước mặt Maria. Lúc ở nhà mắng xô ra, còn chưa thấy ông mạnh mẽ như vậy. Nếu chồng cũ của Maria không nhường, thì ông bố chồng đã nằm nghỉ từ lâu rồi. Maria vừa khuyên chồng cũ của Maria bình tĩnh, vừa bảo ông bố chồng đừng nóng. Cô nói hôm nay chỉ là hiểu lầm. Sau đó, bảo chồng cũ của Maria vào phòng trước, dỗ anh ta yên ổn. Rồi cô khuyên ông bố chồng nên về trước. Cô nói, lần sau ông đến, tôi đảm bảo anh ta không có ở đây. Cô bảo ông hãy tin mình. Ông bố chồng nói mình còn trẻ khỏe, nếu không bị cô ngăn lại, thì ông đã đuổi chồng cũ của Maria từ lâu rồi. Nghe ông nói lớn tiếng, chồng cũ của Maria lại bước ra. Maria vội ngăn, bảo anh ta vào nhà, đừng làm mọi chuyện rối thêm. Với lời ngon ngọt của Maria, ông bố chồng lại tin cô thêm một lần nữa. Vợ cả từ khi dọn vào nhà lớn, cuộc sống tốt hơn nhiều, người quay phim cũng mang đồ tới mỗi ngày. Vợ cả cũng bắt đầu đi làm thuê, lâu dần cũng tiết kiệm được chút tiền. Cô nhận đồ từ người quay phim và cảm ơn anh ấy, rồi nói với anh, cô dọn nhà thuê nhưng không kiếm được bao nhiêu. Hy vọng anh có thể giới thiệu thêm việc khác. Cô muốn kiếm tiền để gửi con gái lớn đi học. Dù học phí không có, nhưng tiền ăn trưa vẫn phải đóng. Người quay phim nói không vấn đề. Giờ vợ cả ra ngoài không tiện, anh sẽ liên hệ giúp. Anh mang đôi giày đến cho con gái lớn, thử xem có vừa không. Con gái lớn tự mang giày, đứng lên đi thử mấy bước rồi nói rất vừa chân. Sau đó chạy ra ngoài chơi với em. Vợ cả dọn xong nhà thì em út lại đói. Cờ pha sữa cho con, rồi đưa bình sữa cho bé tự cầm uống. Sau đó cô vào bếp rửa chén bát buổi sáng, rồi lấy giấy bút dạy con gái lớn viết chữ. Con bé chăm chú nhìn. Đã đến lúc cho con đi học, không thể trì hoãn nữa. Vợ cả là một người mẹ tốt, dạy con rất tận tâm. Chỉ là cô quá hiền, luôn bị xô ra và bà mẹ chồng tính kế. Giờ thì ổn rồi, cô có nhà riêng, không ai còn lo cô bị xô ra hãm hại nữa. Đang dạy chữ thì có tiếng gõ cửa, vợ cả không mở ngay. Cô hỏi ai đó, nghe là chị dâu đến, cô mới yên tâm đi mở cửa. Nhưng không ngờ chị dâu có ý đồ xấu. Cô ấy còn dẫn theo Abu, cuộc sống yên bình của vợ cả lại sắp kết thúc. Cuộc sống yên bình của vợ cả lại bị phá vỡ. Hôm nay chị dâu dẫn Abu đến, không biết chị dâu đã nói gì Abu, vừa vào nhà đã trách móc vợ cả. Hắn hỏi, cô lấy đâu ra tiền, nhà này ai thuê? Nói thật đi, có phải cô có người đàn ông khác không? Nói xong hắn còn bế đứa nhỏ lên. Hắn bảo sẽ mang bọn trẻ đi. Vợ cả muốn nói anh trai thuê, nhưng chị dâu đang ở đó nên không tiện. Chị dâu ép vợ cả phải nói ai là người thuê căn nhà này. Vợ cả nói là anh quay phim thuê, nhưng chị dâu không tin,
hỏi vì sao anh ấy giúp nhiều vậy. Chắc chắn phải có lý do. Vợ cả bị hỏi liên tục, không biết phải giải thích thế nào. Abu tiếp tục ép hỏi, ai thuê, nói tên để tôi đi xác nhận. Dù vợ cả một mực nói là anh quay phim, nhưng chẳng ai tin. Chuyện này hôm nay thật sự khó xử. Rõ ràng mọi thứ đang rối tung lên. Vợ cả kéo Abu vào nhà, bảo hắn đi về. Cô không muốn nhìn hắn nữa, nhưng Abu ép, nói ai thuê, không thì tôi không đi. Hắn còn đòi đưa vợ cả cùng trở về nhà cũ. Vợ cả nói rõ ràng, tôi sẽ không quay về đâu, về đó lại bị ba mẹ chồng hành hạ. Chị dâu hỏi, có phải anh trai thuê nhà không? Vợ cả nói không phải, đúng là anh quay phim thuê giúp. Ai cũng thương mẹ con tôi, anh ấy chỉ đóng trước 1 tháng thôi. Abu nói, đã chỉ thuê 1 tháng, vậy giờ về với tôi ngay. Ở đây cô cũng đâu ở được lâu. Vợ cả đuổi Abu đi, muốn về thì tự về, tôi không về. Tôi không muốn chịu khổ nữa. Chị dâu nói vợ cả chắc chắn đang giấu chuyện gì. Không phải anh trai thuê thì cũng là người đàn ông khác, chắc chắn không phải anh quay phim. Chị dâu nói Abu phải tìm ra sự thật. Anh quay phim nói chính anh thuê, nhưng chị dâu vẫn không tin. Cô ta chỉ muốn vợ cả phải khai thật tên anh trai. Chị dâu bảo, dù là anh trai thuê, tôi cũng không giận đâu. Càng nói càng lộ ý đồ. Chị dâu đúng là kẻ gây rối như xô ra. Dù vợ cả giải thích thế nào, Abu vẫn không tin. Hắn bắt vợ cả về cùng, nhưng cô từ chối. Nếu anh không tin anh quay phim, tôi cũng hết cách. Chị dâu lại nói, chắc chắn anh trai giúp. Cháu gái khuyên chị dâu đừng hỏi nữa, rõ ràng cháu gái còn hiền hơn. Abu đe dọa, nếu không nói thật, tôi sẽ mang con đi. Vợ cả lập tức chặn lại. Cô không cho hắn bế con đi và trách, tôi lang thang hơn 1 tháng, anh có tìm tôi không? Giờ tôi mới yên ổn, thì anh lại tới phá. Cô đuổi Abu đi, ở đây không hoan nghênh anh, càng không cho anh mang con đi. Vợ cả bế lấy con gái cả từ tay hắn, rồi cô đuổi cả hai đi. Chị dâu nói mình là khách, không nên đuổi cô ta. Vợ cả hỏi, tại sao chị dẫn Abu tới, không có chị thì đã chẳng có chuyện. Chị dâu nói cô ta không sai. Tôi thấy cô sống một mình tội nghiệp, tôi đưa Abu tới đoàn tụ. Cô phải cảm ơn tôi chứ. Dù Abu còn tình cảm với vợ cả, thấy cô cứng rắn, hắn đành im lặng. Hắn chỉ nói, tôi sẽ còn quay lại. Khi rời đi, vợ cả dặn Abu đừng nói, cho Soja biết nơi ở mới. Abu đồng ý, bảo cô yên tâm. Nhưng chị dâu thì nói sẽ mách hết cho Soja, đúng là quá độc ác. Cô ta giống hệt Soja, thấy ai tốt lên là muốn phá. Sáng nay, vợ cả chuẩn bị đi làm thuê. Cô ăn tạm rồi dọn sơ, cho con uống trà rồi chuẩn bị ra ngoài. Khi đang sửa soạn, lại có tiếng gõ cửa. Nhớ những lần trước, vợ cả không mở ngay mà hỏi, ai đó? Nghe là anh trai, cô mới yên tâm mở cửa. Anh trai mang thịt gà đến cho vợ cả, vẫn là người thương cô nhất. Anh bước vào, rồi đóng cửa lại, dạy cô rằng từ nay phải luôn khóa cửa cẩn thận, đề phòng kẻ gây rối tìm tới. Anh hỏi cô dạo này sống sao? Có đi làm được không? Vợ cả nói đang chuẩn bị đi ngay. Nếu anh tới trễ chút, là em đi mất rồi. Vợ cả mời anh trai vào nghỉ. Cô hỏi anh mấy ngày nay ở đâu. Anh nói, sao em biết anh không ở nhà? Vợ cả kể chuyện chị dâu tới gây rối hôm qua. Anh trai nghe xong tức giận, sau này đừng mở cửa cho chị ta nữa, con người đó điên rồ. Vợ cả lại hỏi anh đang sống ở đâu. Anh nói, anh tìm được việc trong thành phố, tạm ở đó. Hôm nay xin nghỉ để xem em thế nào, thấy mẹ con ổn là anh yên tâm. Vợ cả nói anh đừng lo, cuộc sống ở đây tốt lắm. Rảnh là em đi làm. Anh trai nói, anh cũng dành dụm được chút tiền, nếu cần gì cứ nói anh. Anh hỏi, Abu có tới không? Vợ cả nói, Abu hôm qua đến. Hắn muốn sống lại với em, nhưng em không đồng ý. Nhưng em vẫn xử lý được, anh yên tâm. Anh trai rất lo cho cô. Đúng lúc đó lại có tiếng gõ cửa, vợ cả không dám mở. Cô biết chắc người ngoài kia lại tới gây rối. Anh trai bảo, đừng sợ, có anh ở đây. Vợ cả mới ra mở.
thì ra là chị dâu và cháu gái. Vừa tới, chị dâu đã bảo vợ cả giao anh trai ra. Anh ấy mấy ngày nay không về, nếu không giao ra tôi không đi. Nói xong chị dâu còn định xông thẳng vào nhà. Xem tới đây là hết rồi, hẹn các bạn vào phần sau.